đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Dreamer Cầm Tâm Tự Ngọc do Trung Hán Lương và Đàm Tùng Vận đóng chính sẽ lên sóng vào kỳ nghỉ đông trên đài Hồ Nam và Tension Video. Xác suất nhận giải thưởng Kim Ưng hay làm nữ thần Kim Ưng của Đàm Tùng Vận không cao, nói như vậy, số phiếu hiện tại mạnh như thế đều là tốt thí mà thôi, đồng nghĩa với chuyện giở trò lật ngược số phiếu lại. Đàm Tùng Vận gần đây bỏ ra không ít tiền vào chuyện vote nữ thần Kim Ưng, số phiếu của cô ấy gần như là hồng thủy, vượt xa những tiểu hoa khác, không thể không nói chiêu này của phía Đàm Tùng Vận rất độc, cho dù đến cuối cùng cô ấy không phải là nữ thần Kim Ưng thì cũng có thể kéo đạp nữ thần thật sự, bán thảm để kéo một đợt thiện cảm. Gần đây đoàn đội Đàm Tùng Vận cọ không ít từ khóa liên quan mà phía Tống Thiến đã đặt cọc còn âm thầm dẫn dắt dư luận theo hướng đau lòng Đàm Tùng Vận. Lý Thấm và Dương Dương không ở bên nhau, cô ấy đơn giản chỉ muốn gỡ thông báo độc thân xuống. Dương Dương lấy danh nghĩa cá nhân đầu tư cho phim mới, anh ấy bây giờ đang dần tiếp xúc với một số công việc sau hậu trường và tăng quyền lên tiếng của mình. Dương Dương và Địch Lệ Nhiệt Ba hiện đang hợp tác rất hài hòa, nhưng không loại trừ khả năng sau khi tin tức qua đi thì hai bên sẽ bắt đầu tranh thiên vị. Thứ tự công bố diễn viên của Em là niềm kiêu hãnh của anh, là theo số tuổi từ lớn đến nhỏ. Đây là bộ phim truyền hình ngôn tình đầu tiên học theo cách công bố thành viên của show thực tế. Em là niềm kiêu hãnh của anh có đội hình nam nữ chính là đỉnh lưu, thêm vai phụ đều là diễn viên có độ chú ý cao. Đoàn đội chế tác cũng không tệ, mặc dù bây giờ lập hồ sơ là phim chiếu mạng nhưng tương lai nhất định sẽ lên đài truyền hình. Bạch Lộc ở dưới trướng Vu Chính phát triển cũng không tệ, Vu Chính rất thích cô ấy, gần như mỗi phim đều để cho cô ấy vai nữ chính, chỉ là Vu Chính luôn muốn nâng đỡ Bạch Lộc trở thành Triệu Lệ Dĩnh thứ hai. Bạch Lộc mấy năm gần đây vốn dĩ chưa từng được nghỉ ngơi nhiều, chỉ quay hết phim này đến phim khác, mà Bạch Lộc vẫn chưa bạo hồng, tâm nguyện của Vu Chính vẫn chưa thành hiện thực. Hiện giờ Bạch Lộc cần phải phát triển cả diễn xuất và thiện cảm của khán giả, cho nên xem tình hình trước mắt vượt qua được tiền bối cũng khá khó khăn. Phim của La Vân Hy và Bạch Lộc ngay từ đầu đã có cảnh hôn rất nóng bỏng, rất nhiều người đều cảm thấy chuyện yêu đương của người trưởng thành đều rất đáng xem, nhưng cảm giác couple của hai người ở trong phim bị chê là không đủ. Hiện tại đoàn phim đang marketing couple hai người để tăng nhiệt độ, hai người cũng rất phối hợp bởi vì đầu tư nhỏ thu về lớn. Hiện giờ thị trường phim ngọt đã rất bão hòa, những bộ phim cùng loại đã rất nhiều, cạnh tranh rất lớn. Bộ phim Nửa là Đường Mật Nửa là Đau Thương của La Vân Hy và Bạch Lộc lại đụng phải bộ Em Thích Anh của Triệu Lộ Tư và Lâm Vũ Thân, thế nên hai bộ phim này cũng đấu nhau trên phương diện tuyên truyền. Lúc trước bộ Em Thích Anh đẩy mạnh tuyên truyền cảnh hôn trong phim, Nửa là Đường Mật Nửa là Đau Thương cũng làm theo như vậy. Hiện giờ đoàn phim Nửa là Đường Mật Nửa là Đau Thương định sao tác couple La Vân Hy và Bạch Lộc tung ra những video hậu trường, mà bên phía Em Thích Anh thì nam chính Lâm Vũ Thân lại là người đã kết hôn, vậy nên đoàn phim chỉ có thể từ bỏ phương thức xào couple. Đoàn đội Ngô Diệp Phàm chi tiền để rút lui không ít bản thảo couple Ngô Diệp Phàm và Trịnh Sảng. Trịnh Sảng thực ra không có giống như biểu hiện bên ngoài của mình, cô ấy rất biết làm người. Trịnh Sảng trả phí bảo hộ rất cao cho Sina, còn thường mời lãnh đạo Sina đi ăn cơm. Hiện tại Sina còn chủ động cấp lưu lượng cho cô ấy. Trong chương trình Chúng Ta Yêu Nhau Đi, Trịnh Sảng hỏi các khách mời khác trong show rằng bạn cho rằng tình đầu của tôi là ai, khiến cho các khách mời vô cùng lúng túng. Trịnh Sảng nói, tôi nghĩ chắc mọi người cho rằng đó là người mà tôi quen sau khi được công chúng biết đến, nhưng thực ra không phải vậy đâu. Mối tình đầu của Trịnh Sảng là Lục Tư Vũ, gần đây diễn Chân Tướng Thầm Lặng, phía Trương Hàn thấy Trịnh Sảng nhiều lần nhắc tới rất không vui, còn nhờ người đánh tiếng nhắc nhở nhưng vẫn không dừng lại được. Triệu Lệ Dĩnh sau khi vào đoàn phim sẽ ít tin tức hẳn đi, đó là chuyện bình thường, về cơ bản đã sắp xếp ở trong đoàn phim vào tháng tới. Cô sau đó sẽ ra ngoài tham gia một số hoạt động, còn có một số cảnh đóng phim nhiệm vụ. Cô ấy là một người khá cởi mở trong công việc và cuộc sống, cô ấy rất để ý chuyện marketing tình bạn, thêm vào đó, cô ấy nói chuyện tương đối thẳng thắn, nhìn trên bề ngoài dễ bị xiên xỏ theo ý khác nên cô ấy bây giờ không quá thích biểu đạt ra nữa nhưng bản chất vẫn rất sôi nổi. Đoàn đội Triệu Lệ Dĩnh hiện không muốn để cô ấy tham gia show thực tế, kể cả lịch trình trống cũng không nhận. Phim kế tiếp của La Vân Hy cộng tác cùng Cổ Lực Na Chát là nam chính Trường Lăng. Tháng 11 tiến vào đoàn phim, quay xong Hạo Y Hành nên đoàn đội để anh nghỉ ngơi điều chỉnh trạng thái trong một tháng. Tháng 10 sẽ có vài hoạt động thương mại và quảng cáo. La Vân Hy gần đây đã thành mục tiêu ngắm đến của mấy nhà tiểu sinh, sắp tới sẽ có một làn sóng bôi đen anh ấy. Hiện tại các blogger đã tung tin lan truyền khắp các nền tảng lớn, đoàn đội La Vân Hy không biết cư xử lắm nên làm mất lòng không ít người.